Chào tất cả anh em nhé. Hôm nay lại đưa anh em đến thăm những em mắt xéo của mình. Các em nó nở ngày hôm nay là được 6 ngày tuổi rồi anh em ơi. Mình chuẩn bị sẵn cái lồng. Cái lồng này của mình trước mình làm để chuyên để thuần cho màu buổi anh em nhé. Đấy, nhưng mà giờ cho vào để ít nữa các em này nó sõi cho nó ra để nhốt được cái lồng ấy. Đây. Các em này hôm nay là 6 ngày tuổi nhưng đã ăn cám khô ấy nhé, cám khô cám mảnh của gà con ấy. Đấy, mình cho từ sáng giờ đầy cốc này, giờ ăn còn ít nữa. Cho ở đây đói, cứ đói nào đến tự đến ăn đấy. Nói chung là cái giống này cũng dễ chăm sóc, nó không phức tạp như là chăm những con chim non đâu. Con này là nở ra một vài tiếng là tự biết ăn là mới đầu ăn anh em phải pha cắm gà con như thế này, như pha ẩm và ướt cho nó mổ, nó dễ mổ anh em nhé. Xong thì đến khi nó cứng cáp như này mới bắt đầu mình có thể mình mới cắt cái cám ướt được cho ăn cám khô, vì trong cái thời điểm này nó đã quen với cái vị và cái mùi của cám, cái nguồn thức ăn chính của nó. Giờ mà đói là đến ăn hết anh ạ. Nó hôm nay 6 ngày tuổi nhưng nó biết ăn cám khô 2-3 ngày hôm nay mà. Và cái điều cần thiết hơn nữa là cái dòng này dòng chim nước anh ạ. Đây mà ở trong cái khu nó ở này lúc nào cũng phải có một cái máng nước anh em nhé. Máng nước thứ nhất là chẳng hạn như mấy con này của mình ấy, nó ăn cám khô nhiều này, nó khát nước nó sẽ vào nó tự nó uống. Hai nữa kể cả có cái nguồn thức ăn ướt đủ cốc nước cho nó, thi thoảng kiểu nó là dòng chim nước không? Thi thoảng nó vẫn phải lặn vào nước không khô chân anh ạ. Anh em mà không để nước là vớ vẩn cách 1-2 ngày vớ vẩn là nó chết hết, nó khô chân. Nó là dòng chim nước, đặc biệt nó phải có một cái máng nước. Nó do bản năng tự để đấy, tự tìm đến nước nó vào hết đấy, vào lận. Có cái này phức tạp, cái này phải thay máng nước liên tục. Cái máng nước thì nó cứ nặn vào cái là nó lại ỉa bẩn ra đấy. Nên là thi thoảng mình phải để ý là phải thay cái máng nước. Đấy, còn cám đấy anh em thấy không? Lại chuẩn bị đến nhặt nách tách. Thì các em này đây hiện tại là cái lò ấp của nó luôn anh em nhá. Trước mình ấp bằng đo nhiệt kế và ấp bằng cái thùng giấy này. Từ ngày lở hôm nay được 6 ngày tuổi là đều ở sinh sống trong này, chưa được tiếp xúc với ngoài thiên nhiên ngoài trời đâu. Này mình che như này nha. Đấy, cho nhiệt kế vào đo đủ độ. Mình kiểu mình chỉnh bằng 2 cái lắp này. Nếu mà thiếu nhiệt ta có thể khép kín hơn. Đấy, mà đủ nhiệt tao lại mở nó lên. Đấy, chính vì nó không có cái dư này ngắt nhiệt đâu, mình rất chi khó chỉnh nhiệt luôn. Thành ra một con nó nhỏ nhất ấy, nở cách cái bọn con nở đầu tiên là 4 ngày. Kiểu là cái quả trứng ấy nó nở muộn nhất ấy. Thì trong khi đó nó nở 4 con ấy, thì kiểu mình thích ấy, thi thoảng cứ mở ra mở vào. Đâu mà nhiệt nó không ổn định, tưởng là cái quả thứ 5 con bé này không nở được. Nhưng ra làm sao nó cũng đơn giản ấy. Cái giống này phải nói là cũng đơn giản như vậy mà nó cũng nở được. Cho nên hôm nay gần đủ 1 tuần tuổi rồi. Mình bây giờ mình quay luôn cho anh em xem để mình cho nó tiếp xúc ra ngoài dần dần nhé, để cho nó quen với cái môi trường dần, xong rồi bắt đầu cho ra khỏi lồng úm. Và hơn nữa là cũng không úm nữa, mà cho ra ngoài nhốt ở lồng nuôi, vì mùa này nó là mùa ấm anh ạ. Đây này mình cũng chuẩn bị luôn một thau lưới nha. Thì dòng này dòng chim nước cũng là lần đầu tiên cũng cho nó ra nó trải nghiệm nó tắm luôn, để xem nó thế nào. Nhưng anh em tắm là nói chung là lần đầu đấy anh em lưu ý cẩn thận là đừng để cho nó vẩy nó ướt hết lông anh em nhé. Cảm giác thì nó không trụ được, nó ướt lông thì nó phải bắt ra ngay, để ướt lông nó lạnh nó rất dễ chết. Riêng cái dòng chim non hoặc bất kể con gì non, nên điều quan trọng nhất là phải đủ nhiệt. Cái việc chăm sóc ăn uống cái nguồn dinh dưỡng nào thì cái đấy mình không nói, cũng có lẽ không cần thiết lắm. Thế nhưng quan trọng nhất là cái nhiệt độ. Đấy anh em thấy không? Riêng cái giống này giống nước vào nước và nó ỉa luôn ra, cho nên cái máng nước mình đặt ở trong cái chuồng úm thay thường xuyên luôn. Đấy lần đầu tiên ấy, nó biết những con này nó giải đã bị biết nó nông nưng này. Cho nó vào đây nó trải nghiệm một xíu đúng cái môi trường sống của nó cho nó quen dần. Xong rồi từ hôm sau là bắt đầu là mình cũng phải tập cho nó dần dần nâng cái mức nước dần lên, sau này cho nó cả biết bơi biết nặn nữa. Khi nó lớn nó phải biết bơi biết nặn, vì dòng này vốn cái bản năng của nó như vậy. Chơi cái dòng chim nước này có cái nhược điểm, cái là anh em muốn chơi muốn thuần được là phải ấp trứng này chơi nhá.
Chứ còn nếu mà riêng bọn này mà nó ở ngoài đồng với bố mẹ nó mà tầm này tuổi thì gần như con người không cơ hội nhìn thấy nó luôn. Nó chiếp nó chạy cực kỳ là nhanh. Đây về kiểu mình thuần hóa nó, kiểu thành công nghiệp, nên nó rất chi là thuần là dạn luôn. Như vậy thì mình mới chơi được, nó mới là trở thành bét cưng được. Cho nó vài thế nha, và mình cho ra ngoài sân cho nó trải nghiệm một tí nắng. Phải có nắng có gió có nước một tí. Cái này thì anh em cũng phải làm dần dần anh em nhé. Cái này vì nó đang trong cái môi trường chuồng úm của mình, nó khác với cái môi trường ở ngoài trời. Đơn là mỗi hôm anh em chỉ cần buổi trưa như này, anh em bỏ ra tầm 30-40 phút làm cái việc này, trong vòng cứ một tuần nửa tháng gì ấy, thì bắt đầu mình mới cho ra ngoài hẳn được, nó mới thích nghi với cái môi trường dần dần ấy. Nhưng không đột xuất giờ mình cho ra cái môi trường sống nó thay đổi đột ngột như này là vớ vẩn là nó cũng tèo luôn. Đây chẳng qua hôm nay là ngoài trời nó vừa có gió vừa có nắng nhẹ nhẹ, cái nhiệt độ nó dễ chịu, thì mình cho vào sân nó trải nghiệm một xíu. Đấy, đang kiểu tắm nắng này anh em lưu ý nó non, nó mà lần đầu tiếp xúc với anh em chỉ lên cho nó tầm 10 đến 15 phút anh em nha, chứ đừng cho nhiều cả mà nó sốc nhiệt. Là nó riêng cái dòng chim này tắm nắng sốc nhiệt là gần như hen hết. Trước mình hay chơi trào mào mình không biết thì mình cũng để cho nó phơi nắng tắm nắng nhiều ấy, xong sau nó thành ho hen, mãi sau mình phát hiện ra, từ đấy nó đúc kết được ra một chút kinh nghiệm. Là nhớ này anh em, là tắm nắng là không được tắm đâu ạ, kiểu nó nóng quá nhiệt sinh ra ho hen cực kỳ khó chữa luôn. Chơi cái dòng chim nước này thực ra mình cũng ít va chạm, như va chạm rồi mới hiểu nó. Nói chung là cũng dễ hơn là cả nuôi gà con luôn anh ạ. Gà con tầm này phải dùng thuốc phòng ốm rồi, riêng dòng này kiểu đề kháng cao ấy, cũng chưa cần dùng đến thuốc phòng anh em nhé. Cái điều chú ý quan trọng nhất là để nuôi những cái em non như thế này, anh em nên nhớ là cái nhiệt là quan trọng nhất anh em ạ, phải đủ nhiệt. Còn đâu về cái nguồn chất dinh dưỡng thì mình có điều kiện sau mình cho ăn vậy thôi. Đấy, mình chỉ cho nó tắm trải nghiệm cho quen cái môi trường bên ngoài xíu vậy thôi. Giờ mình lại cho nó quay lại cái nò úng của mình. Đấy, thay nước rồi nha. Và cám này giờ tí nữa mình phải cho thêm cám vào để cho nó ăn trong buổi chiều nữa hết. Anh em cho ăn cám thì cho nó ăn trong thời gian ngắn ngắn hết là vừa anh em nhé, không được cho ăn thừa thãi, phải sinh ra nó dảy nước vào ẩm mốc ấy. Lan vào là đi chết ngay. Thế rồi từ ngày mai bắt đầu mình cứ duy trì mỗi buổi trưa mình cho trải nghiệm dần dần một chút, nên khi nào thích nghi môi trường bên ngoài là thôi mình không cúng nữa, cho vào hẳn cái lồng này là nhốt đây ạ. Nhốt ở ngoài cho nó nhìn thấy người cho nó dạn, không mãi trong này tối nó cũng nhát. Đấy, vào trong này cái này nó tự tin hẳn, lúc nãy bắt ra ngoài kia nó co cúm cúm lại nó hốt, kiểu nó nạ chưa nhìn thấy mênh mông bao giờ, mới trong cái lò úm này suốt từ lúc nở ra giờ. Đấy là đang lên cái dự định kế hoạch là như vậy anh em ạ. Chứ nếu mà nó còn non có mà ra ngoài nó chưa thích nghi được thì bắt buộc vẫn phải ở trong cái lò úm này anh em nhé. Để mình thiết nghĩ nếu mà tốt thì nó phải đợi được khi nó mọc được lông, mình bắt đầu cho ra ngoài môi trường thiên nhiên thì nó phù hợp hơn. Còn thời điểm này thì nó còn nung ống nung máu, nó lên được ở cái lồng úm như này tốt hơn. Cho nó dần dần quen thôi, chứ còn đêm nó vẫn phải úm, vẫn phải ấy này, không đêm mà không khí nó lạnh nhỉ, vẫn phải cho ngủ cái lồng úm như này. Đây, lấy thêm cho ít cám này nha. Đấy, ngân này buổi chiều nó ăn là đủ với nhau. Thực ra hôm nay thì nó là được 6 ngày tuổi, nhưng thực ra để nó ăn cám khô này tầm 4-5 ngày nó đã ăn được cám khô rồi nha. Mình đã cho ăn rồi. Hôm nay nó ăn được mấy ngày cám khô, còn mấy ngày trước thì trộn hơi ẩm ẩm, mới đầu thì ướt ướt, xong sau hơi ẩm ẩm. Bây giờ mở nó khỏe rồi, cho ăn cám khô nó rỉa được luốt được. Nên là cái việc chăm sóc nó nói chung rất là nhàn hạ luôn. Thế thôi, cho cám vào và thi thoảng có để ý quan tâm đến thì cái nước nó bẩn này thay nước. Thì anh em xem này nhớ theo dõi kênh nhá, để mình cập nhật hàng ngày về cái đàn mắt xéo này, cho anh em đam mê nắm bắt được về cái kỹ thuật cũng như cái đam mê để chơi nó, hiểu biết về nó để mà duy trì để chơi, phục vụ cho đam mê của mình. Quay cho anh em xem một xíu nữa thì đến đây mình xin tạm dừng video. Hẹn gặp lại anh em vào những cái video tiếp theo và chia sẻ nhiều hơn về cái độ phát triển của những em mắt xéo như này.